Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology. Và hôm nay thì mình đang ở một chỗ rất là khác đúng không? Không phải là nhà mình, bởi bình thường thì mình hay ở nhà mình. Nhưng thực ra hôm nay thì mình cũng ở nhà mình đó. Bởi vì hôm nay mình muốn giới thiệu cho mọi người đó chính là căn nhà mới của mình. Như các bạn đã thấy ở tiêu đề thì mình đã mua một căn nhà mới. Và hôm nay thì chúng ta hãy cùng đi tham quan nhà mới của Dino. Và nhà mới của Dino hiện tại thì nằm ở trên tầng 23, một khu chung cư ở đâu ấy thì mình xin giữ bí mật. Còn bây giờ thì mọi người hãy đi theo mình và tham quan nhà mới của mình nhé. Bởi vì bây giờ mình đang rất là vui và cực kỳ hào hứng. Bởi vì trước mắt mình sẽ phải chuẩn bị và set up một căn nhà mới. Và trong thời gian tới thì các bạn sẽ đồng hành cùng mình. Và sau đó thì các bạn sẽ cùng ở nhà mới với mình. Ok, nói dài rồi, đi thôi, đi. Và bây giờ chào mừng các bạn đã đến với nhà của mình. Rộng không các bạn ơi, đây là một căn penthouse trên 23 và nó cũng là một căn duplex luôn, có nghĩa là có 2 tầng. Đây các bạn có thể thấy. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi tour nhà trước nhé. Đây, hiện tại thì các bạn đang đứng theo gợi ý thì là căn bếp. Ở bên trong này thì sẽ là phòng ngủ của giúp việc. Cũng có thể là mình sẽ làm thành kho. Đây, tất cả những cái mà toilet ấy, người ta đều để chờ, bởi vì đây là nhà thô 100%. Nếu mà mình muốn hoàn thiện căn này ấy, thì mình sẽ phải tốn rất là nhiều thời gian, công sức cũng như tiền bạc để hoàn thiện căn này. Và ở bên trong này thì theo gợi ý người ta là phòng ngủ ở tầng trên. Tất cả các chỗ này các bạn đều có thể thấy là người ta đã gợi ý. Đây, gợi ý chia phòng. Đây là toilet này. Ở phía trước là cửa. Ở phòng này thì không có ban công. Và các bạn có thể nhìn thấy rằng ở phía bên này thì tất cả các cái bức tường đều để trần xi măng hết như thế này. Và đây là một cái điểm nhấn của căn nhà này mà mình nghĩ rằng cũng là điểm mạnh. Mình có thể là mình sẽ tận dụng một cái phần nào đó để tiết kiệm chi phí. Và các bạn đi tiếp nhé. Sang bên này, đây là một cái ban công nhỏ. Ban công này thì mình sẽ sử dụng để máy điều hòa cũng như phơi quần áo. Ban công nhỏ. Còn đây là toilet chung dành cho khách. Bên kia thì các bạn có thể thấy đây là phòng khách này. Phòng khách này thì là nơi mà người ta gợi ý là để làm phòng khách. Tuy nhiên là mình sẽ biến đổi một chút. Bởi vì các bạn biết sao không? Mình là food blogger, các bạn xem mình nấu ăn rất là nhiều đúng không? Thì mình muốn dành cái bếp của mình nhìn ra ban công lớn tràn ngập ánh sáng như thế này. Thì các bạn nhìn thấy mình nấu ăn nó sẽ rõ ràng hơn. Và các bạn ra đây này, nhìn ban công của mình. Đây là cái ban công chính của nhà này. Và ban công chính này cực kỳ rộng các bạn ạ. Nếu mà nói công bằng ấy thì có lẽ là nó rộng gần bằng một nửa cái phòng ngủ ở nhà hiện tại của mình. Quá là rộng luôn. Và mình sẽ để một bộ bàn ghế này, trồng cây này và rất là nhiều thứ ở đây. Và buổi tối mà để bàn ghế ra đây rồi chill rồi ngắm hoàng hôn. Quên mất, nhà mình ở hướng đông không có hoàng hôn. Thì mình phải dậy sớm để ngắm bình minh cũng như trồng cây, tưới cây thì còn gì tuyệt vời hơn. Và bây giờ điểm đặc biệt nhất khi mà ở một căn hộ chung cư đó chính là có cầu thang để đi lên. Và các bạn hãy đi lên cầu thang với mình. Trời ơi, trong ước mơ của mình, một cái ước mơ xa vời nhất thì mình luôn luôn ước mình được ở một căn hộ chung cư mà có cầu thang đi lên. Và đây, chào mừng các bạn đã đến với tầng 2 của căn hộ. Có lẽ là các bạn sẽ nhìn một vòng trước nhé. Nhìn từ bên này. Đấy, qua bên này. Voilà. Đó. Đầu tiên mình muốn khoe trước đó chính là lỗ thông tầng. Lỗ thông tầng này hiện tại nó hơi bị nguy hiểm một chút bởi vì chưa có lan can hay rào chắn. Thì nhìn thẳng xuống đây thì sẽ là phòng khách của mình. Và cái tường dài như thế này thì mình sẽ dành để một cái gọi là gì, một bức tranh hoặc là một cái tác phẩm nghệ thuật gì đấy. Rất là tuyệt vời đúng không? Còn sang bên này khoe trước này. Đây là master bedroom. Master bedroom có nghĩa là phòng ngủ chính, có nghĩa là mình sẽ ngủ ở đây. Thì các bạn có thể thấy là wow, quá là to. Master bedroom thì mình muốn chia nó ra là phòng ngủ ở đây này. Ở đây có một cái vạch sẵn này. Thì mình muốn chia ở đây là tủ quần áo. Ở trong cùng ở đây là toilet. Thì các bạn đều biết rằng mình thì không có bồn tắm ở nhà cũ, nên là mình rất ước ao là có một cái bồn tắm ở đây. Mỗi lần tắm là có thể nhìn ra ngoài, quang cảnh ở bên ngoài. Đó, quang cảnh bên ngoài đúng không? Và qua bên này thì mình sẽ giới thiệu tiếp với các bạn. Bởi vì căn hộ của mình nó khá là dài so với những căn hộ cùng kiểu ở đây. Thì mình sẽ có thêm một cái khoảng trống ở đây. Thì mình sẽ làm một cái phòng làm việc nhỏ để có thể nhìn xuống chỗ thông tầng kia. Đây là một cái view đẹp đúng không các bạn? Còn bên này lại thừa một cái miếng nữa.
Thì các bạn biết rằng là Dino rất là nhiều đồ, lúc nào nhà cũng ngập ngụa đồ. Thế là bây giờ mình đã có kho rồi các bạn ạ. Và cái đam mê mua đồ, hoarding, tích trữ đồ của mình phần nào sẽ được giải quyết nhờ cái kho này. Hay là mình phải kiềm chế lại nhớ. Đi tiếp. Đây, các bạn có thể thấy là căn hộ thông tầng. Hiện tại thì đây là tầng 24. Thì nó cũng có một cái cửa luôn. Cái cửa này thông ra tầng 24 và cũng có thang máy đi lên và cũng có thể vào nhà bằng cái cửa này. Và ở đây mình có một cái sảnh nhỏ. Cái sảnh nhỏ này thì mình nghĩ mình sẽ để một bộ sofa hoặc là giá sách. Cũng là đẹp đúng không? Để đây. Xong rồi nhìn thẳng sang bên này. Các bạn có thể thấy là đọc sách ở đây mà nhìn thẳng sang bên kia, view ngút tầm mắt. Còn gì tuyệt vời hơn. Và đây là phòng ngủ phụ. Phòng ngủ phụ này thì mình vẫn chưa biết là mình sẽ làm gì. Tuy nhiên là với một căn nhà lớn như thế này và với một cái ngân sách hạn chế thì có lẽ là mình sẽ chưa trang bị đầy đủ cho tất cả các phòng. Và mình sẽ làm dần dần bởi vì mình có rất là nhiều thời gian ở đây. Và hòm là các bạn đã ngắm sơ sơ căn nhà của mình rồi. Còn bây giờ thì chúng ta hãy xuống dưới và nói chuyện với nhau một chút nhé. Và để nói về căn nhà này thì mình có rất là nhiều điều để tâm sự với mọi người. Tại sao mình lại mua nhà vào thời điểm này mà không phải là sớm hơn hay muộn hơn. Thì như các bạn đã đọc một cái bài phỏng vấn của mình ở trên Cà Phê Biz ấy, thì mình có một cái quan điểm rất là rõ ràng rằng đó chính là mình sẽ không có quá tiết kiệm, không có quá tích cóp cho đến trước khi tuổi 30. Và hiện tại thì mình đã 28 tuổi nên là mình bắt đầu mình có một cái kế hoạch lâu dài hơn cho tương lai. Và bằng cái việc là mình mua nhà và trả tiền nhà ấy, thì đó chính là một cái kế hoạch tiết kiệm của mình. Còn từ đây về trước ấy, thì mình chưa bao giờ mình có ý nghĩ rằng là mình sẽ mua nhà hết. Mình làm được bao nhiêu tiền thì mình đều dành đầu tư vào bản thân dưới rất là nhiều hình thức khác nhau. Ví dụ như là mình dành để đi học này, mình dành để đi du lịch này, mình dành để mua sắm và để trải nghiệm tất cả những thứ ở trên đời này. Thì có nhiều bạn sẽ nghĩ rằng đó là một cái sự phung phí. Nhưng đối với bản thân mình ấy, thì mình không nghĩ đó là một sự phung phí. Nếu mà không có những cái kiến thức mình học được, không có những nơi mình đã trải qua, không có những cái kinh nghiệm mình đã làm ấy, thì mình không có thể tự tin đứng ở đây để mua nhà vào thời điểm này. Nên là cái thời điểm này đối với mình nó là một cái thời điểm khá là chín muồi. Bởi vì sau sinh nhật của mình đợt trước, các bạn có thể xem vlog sinh nhật của mình cách đây có khoảng 1 tháng gì đấy. Thì lúc đấy thì mình được một người bạn rủ đi xem nhà. Người bạn đó là ai thì các bạn sẽ rất là bất ngờ. Sau đó thì lúc đó mình cũng nghĩ rằng là ok, căn nhà này rất là hợp với mình. Hiện tại thì mình đang ở một căn nhà rộng khoảng 100 m². Và với căn nhà 100 m² đấy, với thời điểm hiện tại thì mình rất là hài lòng. Mình sống cùng với cả 2 chú chó, mình quay vlog, mình làm tất cả mọi thứ thì mình cực kỳ hài lòng ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên nếu mà mình nghĩ tới 5 năm nữa, 10 năm nữa, khi mà mình có những cái nhu cầu nó lớn hơn, tất cả cuộc sống của mình được mở rộng hơn, thì có lẽ căn nhà đó nó sẽ không phù hợp với nhu cầu cá nhân của mình nữa. Và nếu mà mình vẫn hài lòng với căn nhà hiện tại thì mình sẽ tiêu pha rất là phung phí. Các bạn đều biết rằng là có bao nhiêu đồ công nghệ mới trên đời này ấy, thì mình đều mua và mình không có bỏ một món gì hết. Mình luôn mua những cái thứ tối tân nhất bởi vì mình thích và mình không có một cái áp lực gì cả. Bởi vì là tiền nhà hàng tháng trong khả năng của mình, tiền ăn uống hàng tháng trong khả năng của mình, tiền tiêu xài hàng tháng đều trong khả năng của mình. Nên là đây cũng là một cái cơ hội để mình bắt đầu mình biết tiết kiệm hơn, mình biết nghĩ đến tương lai hơn. Vậy lý do cụ thể tại sao là căn nhà này mà không phải là căn nhà khác? Bởi vì diện tích này thật sự là rộng và nó sẽ đáp ứng đủ cho nhu cầu trong tương lai của mình. Biết đâu trong tương lai thì mình có thêm người. Đấy là một lý do. Thứ hai là nhà ở trên cao sẽ phù hợp cho công việc quay vlog của mình. Ánh sáng rất là tuyệt, các bạn có thể nhìn thấy ánh sáng bây giờ đẹp đúng không? Và có đủ không gian cho Mochi Matcha chơi. Cái nhà cũ hiện tại ấy thì cũng khá là rộng. Tuy nhiên Mochi Matcha đều là những chú chó lớn, nên là nếu mà ở trong căn nhà lớn hơn, tuyệt hơn thì sẽ tốt cho chúng nó hơn. Và căn nhà cũ thì cũng là một căn nhà khá là cổ và cái thực trạng về chất lượng của nó thì càng ngày càng xuống cấp. Thì mình cũng phải đổi lên một cái nhà nó chất lượng ổn định hơn. Và tiếp theo đó chính là nó có một cái ban công rất là rộng. Các bạn đều biết là mình rất thích ở nhà và thích vui thú điền viên, nên là có một cái ban công rộng chill chill trồng cây còn gì tuyệt vời hơn, đúng không? Và đó là lý do tại sao mình mua nhà. Và điều thứ hai mình muốn chia sẻ mọi người là tiền đâu để mua nhà. Các bạn biết rằng căn nhà lớn như thế này thì chi phí của nó không hề nhỏ. Không thể là mình có một cái cọc tiền cực lớn mình đập ra mình mua nhà được ngay, chắc chắn điều đấy là điều không thể. Và để mua căn nhà này thì mình đã phải dính với một khoản nợ. Ban đầu ấy thì mình định mua nhà này bằng cách là vay ngân hàng. Tuy nhiên các bạn đều biết là hiện tại vay ngân hàng cái lãi suất nó rất là cao, 8,5% một năm. Nếu mà mình vay ngân hàng để mình mua nhà này thì mình mất chắc cũng phải 20 năm mình mới trả được hết tiền nhà.
Đó là một khoản rất là lớn và mình phải chịu lãi quá là cao. Nên là trong những lúc mà mình bí bách nhất, mình căng thẳng nhất ấy, thì mình cũng nhìn sang mọi người. Mình có một cái niềm tự hào đối với bản thân mình từ khi mà mình tự lập đến giờ, là từ năm 21 tuổi đến giờ là mình chưa xin tiền bố mẹ một đồng nào hết. Dù là tiền nhà, tiền đầu tư mua máy hay là tiền khởi nghiệp, mình chưa xin bố mẹ một đồng tiền nào. Nên là mình nghĩ rằng nếu mà mình không cố gắng hỏi một lần thì liệu có phải là một cái sự lãng phí hay không. Nên là trong những lúc cực kỳ suy nghĩ một tháng trước thì mình đã quyết định là mình hỏi gia đình. Và rất may mắn mình được gia đình mình cho vay một khoản tiền. Và khoản tiền đấy thì cũng chưa đủ đâu. Nên là mình cũng nghĩ rằng ok, hay là mình lại vay ngân hàng tiếp. Nhưng mà mình nhớ ra rằng mình có những người bạn rất là tốt. Và cuối cùng mình hỏi được 2 người bạn của mình. Và 2 người bạn của mình cũng cho mình vay một khoản tiền. Và tất cả những khoản tiền mình vay từ bạn bè và người thân đó đều là những khoản tiền không lãi. Và mọi người đều rất là support mình, rất là động viên mình. Có những người thì cho mình thời hạn là 1 năm sau, 2 năm sau mình phải trả tiền. Có người bạn thì lại cho mình một cái khoản là sau 1 năm này mày trả tao thì không tính lãi, sau đó thì tao sẽ tính lãi bằng 1/2 lãi ngân hàng thôi. Và khi mà mình ngồi đây trong căn nhà này thì mình rất biết ơn bạn bè mình cũng như người thân mình. Bởi vì được những cái khoản vay từ bạn bè không lãi, được support như vậy, nó đã giảm áp lực cho mình rất là nhiều. Dĩ nhiên là mình vẫn phải cố gắng rất là nhiều để có thể kiếm tiền, để có thể trả nợ trong tương lai, phải làm việc chăm chỉ hơn, sống phải tiết kiệm hơn, phải có kế hoạch hơn. Nhưng mà đó là một trong những cái động lực cũng như là một cái sự động viên của mình rất là nhiều. Bởi vì mình biết mình rất muốn tự lập, mình rất muốn là mình sống ở trên đời này, mình không cần nhờ vả ai hết. Nhưng mà bên cạnh mình luôn luôn có những người rất là tốt bụng, luôn luôn có những người nghĩ đến mình và đồng hành cùng mình trong những cái cột mốc quan trọng của cuộc đời. Và cảm ơn chúng mày rất là nhiều. Và các bạn thấy không, các bạn phải có một phần gì đó, và khi mà các bạn có một phần gì đó của mình thì các bạn sẽ đi mượn phần còn lại và mọi người sẽ giúp đỡ mình một cách dễ dàng hơn. Dĩ nhiên là mình không thể tay trắng đi vay tiền được. Nếu mà mình tay trắng đi vay tiền thì chắc là không ai dám cho mình vay tiền hết. Nhưng mà dù sao thì đó cũng là một cái bài toán tài chính rất là cụ thể. Và mình tự tin vào bài toán tài chính của mình, tự tin những gì mình đã học. Và mình nói này thì mình rất là xúc động. Và các bạn có thể thấy là mồ hôi đang chảy đầm đìa, có thể là một chút nước mắt nữa. Nhưng mà mình rất là biết ơn họ. Và kế hoạch của mình rất cụ thể là trong vòng 2 năm tới thì mình sẽ trả hết nợ. Và sau đó thì mình sẽ có một cái bữa tiệc, đó chính gọi là debt free in penthouse, có nghĩa là sống ở trong penthouse nhưng mà không có nợ. Đó là một kế hoạch tham vọng cũng như là rất là thực tế của mình. Và mình rất là cần sự ủng hộ cũng như là động viên từ các bạn nữa để mình có thể biến kế hoạch này thành sự thật. Trước mắt thì còn rất là nhiều việc, trước mắt thì còn rất là nhiều áp lực, nhưng mà mình đã tự tin hơn phần nào rồi. Cách đây chỉ 3 tuần thôi, các bạn không biết đâu, mình thật sự mình không ngủ được. Mình thức đến đêm luôn, mình thức đến sáng luôn. Và mình cứ trằn trọc mãi. Mình nghĩ rằng liệu mình có thể thanh toán được khoản nợ này không? Liệu mình có vỡ nợ hay không? Mặc dù mình là một đứa học tài chính, mình biết về cách sử dụng nợ, mình biết về chi phí nợ, mình biết tính dòng tiền, mình biết tất cả những cái kiến thức gọi là kiến thức cứng về tài chính. Nhưng mà cái cảm giác đi vay nợ thì nó là một cái cảm giác rất là khác. Cảm giác vay nợ lần đầu tiên trong cuộc đời thì nó cực kỳ khác nữa. Nó phải khiến cho chúng ta vượt qua được một cái mốc này, chúng ta tự tin, dũng cảm hơn và có trách nhiệm hơn để chúng ta mới làm được. Và đó là kế hoạch của mình. Và tiếp đến tương lai của căn nhà này là như thế nào thì chắc chắn là mình sẽ phải sửa chữa, phải trang bị cho nhà này rất là nhiều thứ thì mới sống được. Các bạn có thể thấy rằng là ở trong một căn nhà không điều hòa, hiện tại mình nhìn như là vừa ở dưới sông lên, đúng không? Vì vậy là để trang bị cho căn nhà này để sống được ấy, thì mình còn rất cần nhiều thứ như là điều hòa này, lát sàn, lát gạch, làm bếp, làm nhà vệ sinh, làm phòng tắm, làm phòng ngủ. Ôi dồi ôi, nói chung là dùng beng các thứ lên. Và cái đấy thì cũng cần một cái khoản tài chính cũng như là cần một cái kế hoạch rõ ràng của mình. Và hiện tại thì mình đang tính nó một cách rất là khả thi. Chung là như vậy, còn cụ thể thì mình sẽ làm những nội dung như thế nào. Ví dụ như là các bạn có thể đi chọn nội thất cùng mình này. Mình có thể hỏi ý kiến các bạn và các bạn có thể vote này. Mình rất mong muốn biến căn nhà này thành một căn nhà smart home nếu mà ngân sách cho phép. Nên là mình cũng đang phải cân đối budget chỗ này một chút, chỗ chia một chút, co kéo để làm sao mà đạt được cái ước mơ của mình, đó chính là có một căn nhà thông minh. Và sau đó thì các bạn sẽ cùng được chọn bếp với mình. Bếp đối với mình là linh hồn của căn nhà, là trái tim, là ngọn lửa căn nhà. Nên là với mình ấy, bếp cực kỳ quan trọng. Nên là mình rất là kỹ tính trong bếp. Nên là mình cũng sẽ cho các bạn xem là mình chọn bếp như thế nào luôn. Và trước tất cả những chuyện đó, đó chính là bản thiết kế.
Và mình hy vọng rằng trong vòng khoảng 3 đến 4 tuần nữa thì mình có thể cho mọi người xem cái bản thiết kế sơ bộ cũng như là bản render 3D, xem căn nhà của mình nhìn hòm hòm nó như thế nào. Và từ căn nhà 3D đó đến căn nhà thực tế như thế nào và mình sống ở trong đấy như thế nào ấy. Đó hẳn là một cái hành trình mà mình tự tin rằng nó rất là thú vị. Và mọi người hãy đồng hành cùng mình, hãy subscribe và ấn chuông để biết rằng khi nào mình ra video về nhà mới. Và sự đồng hành của các bạn ấy sẽ khiến mình tự tin hơn rất là nhiều, và mình sẽ vượt qua những cái nỗi lo lắng của một người làm nhà thông thường. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi. Còn bây giờ thì mình rất là nóng rồi, mình xin phép là mình sẽ ra khỏi cái nhà này, một cái nhà kính không có điều hòa, để mình đi tắm và lau bớt mồ hôi. Dạo này đúng là tập tành nhiều, mồ hôi nó ra dễ quá. Tạm biệt, bye bye, hẹn gặp lại mọi người trong video nhà mới.